lo khiến rằng là khi mà căn nhà hoàn thành thì sẽ không theo đúng ý mình không ạ? Chị với cái ý của chị á, thì chị nghĩ là đẹp hay không là do ở mình, do con người thiết kế, kỹ sư người ta có một cái nghiệp vụ rồi, cái trình độ sẵn có rồi, cộng với một cái môi trường thực tế nữa thì người ta sẽ biến hóa nó theo một cái ngôi nhà rất là vừa ý của chủ nhà. Nhất thiết là phải đòi hỏi một cái điều kiện là hai bên phải phối hợp lẫn nhau. Thí dụ như bây giờ cái nhà đó không gian của chị Lan nó nhỏ, diện tích nó nhỏ, nhưng mà chị Lan muốn cái nhà của mình nó toát lên một cái không gian sinh hoạt cho nó thông thoáng và những cái xử lý không gian nó hợp lý. Cái thứ nhất là về chị Lan thì chị không quan niệm ngôi nhà là một cái nơi ăn ở sinh hoạt ngủ nghỉ bình thường đơn thuần như những cái quan niệm trước đây, mà chị Lan quan niệm rằng nơi đó là cái nơi để mình thư giãn, mình giải trí, cho nên đòi hỏi nó phải kết hợp giữa nghệ thuật và thẩm mỹ cao. Như vậy rõ ràng là một căn nhà mà để có thể đạt được cái sự hoàn hảo thì rất là cần cái sự thống nhất giữa chủ nhà với lại kiến trúc sư, đúng không? Đẹp thì không nghĩ đó là một căn nhà đẹp. Như vậy thì theo quan điểm của anh cũng như chị Lan thì như thế nào? Về quan điểm của bên kiến trúc sư thì không có khu đất nào là xấu. Tại vì mỗi một cái khu đất nó có một cái nét đặc trưng riêng của nó, mà chính vì những cái thế đất khác nhau mới nảy sinh cho kiến trúc sư những cái ý tưởng khác nhau và phối hợp với lại cái ý tưởng của chủ nhà để ra được những cái công trình nó hoàn hảo. Với một ngôi nhà phố thì chúng ta có cái cách nào để tạo nên được cái sự thông thoáng cần có của một ngôi nhà? Thì với cái nhà mình thì cái diện tích đất nó lại theo cái dáng hình chữ nhật, mà cạnh ngang nó lại hơi ngắn, mà bề sâu thì lại rất là sâu. Cho nên đối với những nhà phố thông thường người ta sẽ ngại cái vấn đề mà thông thoáng và chiếu sáng. Thì ở đây để cho giải quyết cái vấn đề mà thông thoáng chiếu sáng của nhà mình thì Ân đã đề nghị là sử dụng phương án nhà lệch tầng. Nhờ phương án nhà lệch tầng, cấu trúc cầu thang đang xen nhau cho nên ánh sáng dẫn xuống sẽ tốt hơn. Và đồng thời Ân đưa ra một cái ý là sẽ khác biệt so với những nhà phố thông thường là không làm cái ô thông tầng riêng và cầu thang riêng, mà sẽ lấy toàn bộ ô ngang của nhà làm cầu thang. Nhờ vậy cho nên cầu thang sẽ rộng hơn, ánh sáng xuống tốt hơn và thông thoáng sẽ tốt hơn. Phối hợp với lại những cái ô thông tầng ở phía sau nhà, nhờ vậy mà ánh sáng nó xuống đều ở các khu vực. Điều mà chủ nhân ngôi nhà này quan tâm đến nhiều nhất đó chỉ là làm sao vừa thể hiện được phong cách, cá tính của từng thành viên trong ngôi nhà. Chúng ta thấy là trên trần là có một cái trần đề can hình tròn màu vàng nè, rồi đến ra giường cũng vậy nè, rồi cho đến những cái gam màu mà anh lựa chọn trong phòng. Thực sự đây là một căn phòng rất là đẹp và sinh động. Thì hẳn thì giờ đây cái cảm giác của anh như thế nào khi mà kiến trúc sư Phạm Ngọc Thiên Ân cũng đã tạo nên cho gia đình anh nói chung và bản thân anh một cái không gian sống rất là ấn tượng như thế này. Thì bản thân Ngọc Châu thấy rất là ấn tượng. Về bản thân Nam thì thật sự là chia sẻ với Châu, thì bây giờ Nam đi làm về là Nam chỉ muốn về nhà thôi. Chứ Nam cũng không muốn đi đâu nữa. Về đây mình nằm trong một cái không gian mình cảm thấy mình rất là thích. Mình về đây giống như là mình được sạc lại năng lượng sau một ngày làm việc. Có thể vào trong buồng tắm rồi ra ngoài đây nằm, rồi thậm chí nhìn ra ban công, vân tất cả mọi cái mình rất hài lòng và rất thích. Có một điều mà hẳn là tất cả quý vị khán giả, những người mà đang chuẩn bị xây dựng ngôi nhà thì họ đều quan tâm, đó chính là phần dự trù những kinh phí trong cái việc xây dựng. Như vậy thì về phía gia đình của mình thì đã chuẩn bị như thế nào từ những ngày đầu tiên khi bắt đầu xây dựng ngôi nhà này? Thì sau khi đã trao đổi kiến trúc sư về ý tưởng, về cái mục đích của việc xây dựng ngôi nhà, thì chúng tôi cũng trao đổi với kiến trúc sư về cái khả năng hiện có của mình. Và sau đó trong quá trình làm việc thì kiến trúc sư lên bản phác thảo, rồi sau đó lên bản vẽ chi tiết và đến phần trang trí nội thất. Và với mỗi phần như vậy thì đều có một cái bản dự toán chi tiết. Và chúng tôi làm việc với nhau, riêng bản thiết kế, bản phác thảo đó là trung bình khoảng 3 tháng rồi mới quyết định tiến hành xây. Và vì chúng tôi đã làm việc kỹ với nhau như vậy rồi đó, cho nên trong quá trình xây dựng ngôi nhà khoảng 6 tháng gần như không có một cái sửa đổi gì nhiều, do đó chi phí không phát sinh, nó phù hợp hoàn toàn với cái chi phí ban đầu do kiến trúc sư đã đưa ra.
Còn một điều nữa mà Ngọc Châu cũng muốn kiến trúc sư Phạm Ngọc Thiên Ân có thể tư vấn một chút với tất cả quý vị khán giả, đó là khi xây dựng một không gian sống thì điều mà chủ nhà nên quan tâm nhất đó chính là gì để họ có thể có được một không gian sống thực sự là hoàn hảo? Thì theo cái quan điểm của Ân á, thì người ta ông bà mình hay có câu là liệu cơm gắp mắm. Tức là mình phải tùy vào cái diện tích đất của mình như thế nào, cái dự trù kinh phí mình đầu tư cho ngôi nhà như thế nào, và để mà mình có thể ra một cái thiết kế tốt nhất. Thì thông thường với cái quan điểm của Ân như vậy á, thì khi làm việc trước khi làm việc Ân đều yêu cầu chủ nhà là fix cái phần kinh phí. Nghĩa là mình phải xác định rõ mình dự định chắc chắn mình đầu tư như thế nào cho căn nhà. Thì trên cơ sở kinh phí đó, Ân sẽ làm một bài toán ngược, là Ân đi vào thiết kế và trang trí nội thất sao cho dựa vào cái kinh nghiệm của đơn vị thiết kế để đưa ra một cái mức giá phù hợp và cái trang thiết bị vật tư phù hợp cho ngôi nhà. Thì để như trong ngôi nhà này mình á, là để đảm bảo được cái chuyện không phát sinh. Thì sau khi lên thiết kế cơ sở là sơ phát cái hình ảnh ngôi nhà, thì khi đi vào phần thiết kế nội thất thì Ân đã làm ngược với quy trình thông thường một chút. Tức là mình tư vấn và dẫn chủ đầu tư đi xem lựa vật tư trước, rồi mới áp cái vật tư đó vào trong thiết kế nội thất. Thì trên cơ sở như vậy thì người chủ nhà sẽ nhìn thấy được cái không gian thật nhất. Với cái vật tư đó tôi đã chọn và cái không gian đó lên nó sẽ như vậy, và tôi cảm thấy hài lòng với cái không gian đó. Và cái vật tư đó đã khi đi lựa được cái sự tư vấn và tính toán về mặt kinh tế, cho nên là sẽ dự trù nó nằm trong phạm vi mức kinh phí đầu tư cho phép. Chính vì vậy mà cho nên khi mà đi lên thực tế thì ngôi nhà rất ít chỉnh sửa, và đồng thời là cái giá trị nó không phát sinh nhiều. Xin được cảm ơn kiến trúc sư Phạm Ngọc Thiên Ân và anh Tuấn chủ nhà ngày hôm nay đã dành thời gian để giới thiệu đến tất cả quý vị khán giả một không gian sống thực sự là rất ấn tượng. Và xin được chúc anh cùng với gia đình của mình thật nhiều sức khỏe và hạnh phúc. Và xin được cảm ơn kiến trúc sư Phạm Ngọc Thiên Ân và hẹn gặp lại anh trong những chương trình lần sau. Như vậy thì tình hình bão giá như vậy thì giữa chị Diễm cũng như kiến trúc sư Phạm Ngọc Thiên Ân đã đưa ra những cái giải pháp để khắc phục cái tình trạng này như thế nào ạ? Thì Diễm và cũng ngồi lại với lại kiến trúc sư Thiên Ân thì mình cũng bàn bạc trước sự thay đổi về giá cả, thì để vẫn bảo toàn được cái ý đồ về ban đầu và đảm bảo tính thẩm mỹ căn nhà, thì đã cùng ngồi lại và lựa chọn những vật liệu thay thế. Nó vẫn đảm bảo được cái công năng của nó, vẫn đảm bảo tính thẩm mỹ, nhưng mà giá cả thì nó hợp lý hơn, vẫn phù hợp với túi tiền của chủ đầu tư. Cụ thể là kiến trúc sư đã đưa những cái vật liệu thay thế như thế nào vào cho ngôi nhà này? Thì trong quá trình làm việc với chị Diễm thì Ân cũng đã theo cái quy trình thiết kế tương đối chuẩn, là mình cũng lên phương án thiết kế, lên phối cảnh để mà có thể hình dung ra tất cả các không gian, rồi triển khai hồ sơ kỹ thuật thi công và lập cái dự toán thi công tương đối chính xác với lại ngôi nhà. Thì trong quá trình làm việc thì Ân có bàn bạc với chị Diễm rất là nhiều về những cái vấn đề về lựa chọn những cái loại vật tư nào để phù hợp với lại cái công năng của chị. Thì chị Em không đi mà được anh có giới thiệu rằng là cái ngôi nhà này chỉ là một nhà phố thôi, và với cái nhu cầu của anh thì anh muốn có một hồ bơi trong nhà, nhưng mà thực sự là tôi rất là bất ngờ khi mà ngay tầng 1 mà lại không có hồ bơi như thế này đây. Như vậy thì không biết là cái lý do nào để anh quyết định là thiết kế một cái hồ bơi ngay tại tầng 1 của ngôi nhà của mình như vậy? Cũng do kiến trúc sư Thiên Ân thôi. Thì trong quá trình hai anh em bàn bạc thì kiến trúc sư Thiên Ân mới tư vấn cho anh là bây giờ nếu mà để cái hồ bơi trên cao thì nó sẽ, thứ nhất là nhà phố thì mình không cái không gian của mình nó không được thoải mái, các nhà gần bên cạnh người ta sẽ dần thấy. Cái thứ hai là cái độ an toàn nó không được cao. Thì cuối cùng thì anh với Ân quyết định là sẽ làm ở từng lĩnh. Như vậy thì khi mà thiết kế cái hồ bơi ngay bên cạnh phòng khách thế này rồi thì anh cảm thấy như thế nào? Nói về cái không khí thì nó rất là tốt, tại vì nó cái hồ bơi là nó đã có nước rồi, mà mình tạo cái luồng gió vô, lúc nào mình cũng thấy cái phòng khách của mình nó, cái không gian của mình nó mát hết, nó không bị nó không bị cái hơi nóng đó. Như vậy thì khi mà tiếp quản cái không gian sống này và có thêm những cái giải pháp để mà giúp cho ngôi nhà của mát thì chắc là anh cũng cảm thấy rất là hài lòng rồi đúng không? Cảm ơn anh rất là nhiều. Thì chắc là bây giờ thì Ngọc Châu sẽ nhờ chú Thiên Ân sẽ tiếp tục giới thiệu thêm một số không gian khác trong ngôi nhà này. Cảm ơn anh. Rồi, cảm ơn Tùng. Thì đối với lại cái công việc kinh doanh của cái lĩnh vực giữ xe đó,
thì cái việc mà xe nó ra vô là tương đối thường xuyên, và như vậy nó đòi hỏi một cái vấn đề về bụi bặm khá nhiều, và phải đưa ra một cái giải pháp thiết kế về màu sắc cũng như là về chất liệu sao cho nó giải quyết được cái việc là nó hạn chế cảm giác vì nó dơ bẩn về bụi đi, và đồng thời là phải làm cho cái ngôi nhà nó cảm giác là vẫn xinh đẹp, cao ráo và có một cái phần sang trọng trong đó, chứ không phải là cứ là giữ xe thì nó như một cái gara. Vì nó vẫn được tích hợp cái công năng là phòng khách. Và đồng thời là cái bếp á, thì lại là nhu cầu sử dụng chính của gia đình, cho nên là hiện nay thì trong gia đình lại đa phần là phụ nữ và cao tuổi, cho nên là cần có một cái mang lại một cái sinh khí mới cho gia đình để mà nó thoát ra được cái hiện trạng cũ đã tù túng và chật hẹp đi. Thì trên cái quan điểm đó, Ân mới đưa ra một cái gợi ý đối với chị Dung là cái phần phòng khách phía trước của mình thì mình sẽ sử dụng cái tông màu cà phê sữa để cho nó trung tính và nó tạo một cái cảm giác nhẹ nhàng và nền nã để mà nó toát lên một cái không gian ấm cúng. Còn ở trong bếp thì mình sẽ sử dụng những cái màu mà nó tương đối trẻ trung để mà nó mang lại cái sinh khí và cảm giác mang lại cái sự vui vẻ cho những người sử dụng nó. Đó là cái giải pháp về màu sắc và cũng như là về cái hình thức kiến trúc như Châu đã thấy đó. Và trước khi tiếp tục trò chuyện với kiến trúc sư Phạm Ngọc Thiên Ân thì Ngọc Châu xin được mời tất cả quý vị, chúng ta sẽ cùng lắng nghe xem vị chủ nhân của không gian sống này họ sẽ nói như thế nào, có những quan điểm như thế nào trong việc quyết định cải tạo không gian sống của họ, quý vị nhé. Thưa chị, là trong cái việc mà cải tạo cái ngôi nhà của mình đó thì chị đã đưa ra một cái quan điểm như thế nào đối với kiến trúc sư để họ có thể thực hiện theo đúng cái yêu cầu của chị, cũng như là trong cái quá trình mà cải tạo ngôi nhà đó thì cái điều gì là làm chị cảm thấy lo lắng và quan tâm nhiều nhất? Chào em, là vì vấn đề mà nhờ kiến trúc sư Phạm Ngọc Thiên Ân á, để mà xem xét lại cái nhà của chị, là muốn là thiết kế cho chị cho cái không gian nó thoáng, nó rộng, thấy nó mát mẻ, và đã được anh kiến trúc sư Phạm Ngọc Thiên Ân đã giúp đỡ cho chị. Thì khi đã hoàn thành cái công trình này đó thì gia đình chị cũng rất hài lòng và rất nhiều người khen. Thứ nhất là cái phần bếp, và luôn cả những hai cái phần gạch bên hông tường thì ai cũng đều khen cái loại gạch này thì nó rất là lạ. Thông thường thì mọi người vẫn thường chọn những cái loại gạch rẻ tiền thôi để ớt tại những cái chỗ mà để xe, nhưng mà vì sao lại chị lại quyết định là chọn một cái loại gạch là tương đối đắt tiền như vậy để ớt cho cái mảng tường tại cái khu vực này? Tôi chọn cái mẫu gạch này thì là chủ yếu về vấn đề là thẩm mỹ và cái chất lượng của nó, chứ không có quan tâm về vấn đề mà cái giá thành. Về vấn đề mà chọn cái loại gạch này thì là nó được một cái là nó tránh cái va đập vô trong cái tường thì nó đỡ bị trầy, và cái độ bóng của nó làm cho cái nhà mình nó sáng ra và nó có cái chiều. Khi mà sở hữu cái miếng đất này thì anh chị có cảm thấy lo lắng hay là lên một cái ý tưởng nào đó dành riêng cho cái không gian sống của mình sau này không ạ? Có chứ, nhưng mà tôi không có lo lắng gì hết á, tại vì có kiến trúc sư lo hết rồi. Tại vì cái phần đó là ngày xưa mà trước khi tôi mua miếng đất này á thì ở ngoài thấy đã hình vuông, khi mà đâu có biết là nó tẹt nó xéo đâu. Khi mà sau lên cột lên nhà xong xuôi mới thấy nó xéo, thì cũng giờ bên anh kiến trúc sư á nó tìm phương án nào nó chỉnh lại. Nhưng mà hiện giờ cái nhà bằng chỉnh rồi thấy sống cũng thoải mái. Vậy thì với anh Ân thì đâu là những cái giải pháp, những cái ý tưởng để anh thiết kế cho cái ngôi nhà này được xây dựng trên một cái mảnh đất bị xéo như thế? Thì như nãy khi ban đầu mình cũng đã thấy cái địa hình tương đối xung quanh của ngôi nhà, thì ngôi nhà của mình bề ngang nó 7 m và dài khoảng 21 m. Thì với một cái địa hình như vậy là tương đối là lý tưởng cho một cái không gian sống nó hoàn hảo. Thì vì cái chiều dài nó khá dài cho nên là mình sẽ phải bố trí để mà dẫn ánh sáng và thông thoáng ở khoảng giữa nhà để cho nó tạo được cái áp lực đối lưu từ đầu nhà và cuối nhà. Thì về cơ bản thì miếng đất này thì nó bề ngang nó cũng như những cái lô đất trong các khu vực quy hoạch thôi, thì nó cũng ở mức vừa chứ không phải là nó quá phức tạp hoặc là quá lớn hay là quá nhỏ. Thì nếu như mà thông thường á thì mình sẽ thiết kế theo những cái kiểu dáng thông thường, là có nơi thì thiết kế theo kiểu biệt thự là máy dốc xéo, có nơi thì thiết kế theo kiểu hình khối hiện đại. Riêng đối với lại ngôi nhà mình á thì yêu cầu của phía anh chị là thiết kế theo kiểu hiện đại, nhưng mà nó phải thể hiện cả cái nét truyền thống của
dân gian trong đó để mà thể hiện được cái phong cách sống của anh Hạnh đây. Thì dựa vào các cái điều kiện đặt ra cũng như là cái yếu tố phong thủy của bên địa thế trong nhà và ngoài nhà thì mình mới căn cứ vào đó để mình ra được cái hình dáng và cái không gian thiết kế của mình. Vừa bước vào ngôi nhà thì cái cảm nhận đầu tiên của Ngọc Châu đó là cái mặt tiền trông rất là lạ. Như vậy thì đây là ý tưởng của chủ nhà hay là về phía kiến trúc sư ạ? Về cơ bản thì mình cũng lấy từ ý tưởng của chủ nhà là muốn có một cái không gian nó phải hiện đại và sáng sủa, thể hiện được cái phong cách khoáng đạt của người chủ nhà và kết hợp với lại kiểu thức không gian mái ngói, mái dốc để mà cái không gian bên trong nhà nó linh động chứ nó không có buồn tẻ. Thì mình cũng có căn cứ vào một số cái điều kiện về phong thủy của xung quanh ngôi nhà. Ví dụ như nếu mà nhìn từ bên ngoài nhà vào thì ngôi nhà nó sẽ mang dáng dấp nhấp nhô và hình khối của nó nghiêng về phía trước, thì nó dựa vào dáng dấp hình khối của một con rồng. Thì ở đây mình cần tạo ra hai cái khối để mà tạo thế lưỡng long nhất xuất, bởi vì theo cái địa thế phong thủy thì nhà mình lại nằm ngay vị trí ngã ba và cái con hẻm thì nó tương đối ngoằn ngoèo, nó hướng thẳng vào trong nhà. Vì vậy cho nên mình mới tạo ra cái thế phong thủy để mà trấn áp, đồng thời là vì cái đường hẻm ngã ba nó đâm thẳng vào cái trục khối của vị trí phòng khách, cho nên ngay chỗ vị trí phòng khách mình đã làm một cái mảng kiến lớn để mà nó thứ nhất là nó đem được cái ánh sáng rất là tốt cho ngôi nhà, tạo được cái không gian khoáng đạt. Thứ hai là về mặt phong thủy thì nó mang tính trong cái yếu tố là để khắc trị những cái vấn đề mà những cái điều kiện xấu của địa hình. Vậy là qua một vòng xong cái nhà của Luân rồi, bây giờ không biết là kiến trúc sư có kết luận gì không ạ? Thì như nãy giờ những cái vấn đề theo cái kinh nghiệm của anh đó, anh cũng đã góp ý với Luân rồi. Thì cũng hy vọng là với những chút cái kinh nghiệm nhỏ nhặt đó sẽ giúp cho Luân có một cái không gian sống nó hoàn hảo hơn, nó thư giãn hơn và nó đem lại những cái cảm giác sống tốt hơn để mà phục hồi được cái sức sáng tạo để giúp Luân có cái công việc tốt hơn. Cảm ơn anh rất là nhiều nha. Đây nhờ có anh mà em mới hiểu biết thêm về những cái cách trang trí bài trục nhà như thế nào. Không, mà Châu nghĩ rằng là cách tốt nhất hơn nữa là sau cái cuộc trò chuyện ngày hôm nay với những nhân gia hoàn hảo thì chỉ có một cách là kiến trúc sư sẽ cùng làm việc với lại Minh Luân để có thể lên được những cái bản vẽ, để sau đó chúng ta sẽ thi công, thì đó là một cái bản vẽ tốt nhất để Minh Luân có thể hình dung ra được là không gian ngôi nhà mình sẽ như thế nào. Bởi vì Minh Luân biết sao, hiện nay là nếu với những cái căn hộ hoặc những căn nhà khi mà ngoài cái bản vẽ kỹ thuật ra thì họ có bản vẽ 3D, và từ bản vẽ 3D thì mình luôn có thể hình dung ra được là cái căn phòng cũ của mình thế này và sau cái bản vẽ đó thì nó sẽ như thế nào. Đó là một cách rất là hay. Vậy là bây giờ Ngọc Châu mới được. Có gì nói anh giảm giá cho em. Được giúp Minh Luân làm một cái vinh hạnh của anh. Rồi, ok, cảm ơn anh nha. Xin cảm ơn Minh Luân rất nhiều. Và Ngọc Châu xin được thay mặt cho tất cả những vị khán giả của chương trình Hoàn Hảo xin được chúc cho Minh Luân thật nhiều sức khỏe nè, thành công với lại sự nghiệp của mình và đặc biệt là sẽ có nhiều vai diễn ấn tượng hơn nữa. Cảm ơn Ngọc Châu. Và sẽ sớm có được một không gian hoàn hảo như ý muốn của mình nha.